Lực nhỏ mà khỏe. Anh em cùng em trải nghiệm khả năng của dòng máy đến từ thương hiệu Decton nha. Mã máy là M21KB1368R, và với lực 68 N này thường là máy nó chỉ phù hợp để anh em mình khoan tường hoặc là bắn vít thôi. Thì hôm nay mình thử thách nó để khoan sắt nè, và mình khoan bê tông luôn nha anh em. Em sẽ kết hợp với cái mũi đa năng, đó là cái mũi 10 ly, và anh em cùng theo dõi khả năng khoan của dòng máy này nha. Chỉnh chế độ búa để khoan bê tông nha anh em. Rồi anh em cùng theo dõi nha. Quá khỏe luôn em ơi.